Xin chào cả nhà, Hà đã quay lại với một trong những tập phim của Apple TV Plus. Phim phát trực tuyến vào ngày 15 tháng 4 năm 2022 vừa rồi. Vâng, tiếng gầm rú của bầy sư tử Hà Đông. Các bạn biết đấy, tựa phim là tiếng gầm, tên tiếng Anh là roar. Bộ phim hài hước này nói lên tiếng nói nữ quyền và những lời rên rỉ, gầm rú của phụ nữ để giành lại công bằng cho chính mình. Người đàn ông giàu có này làm một cái kệ ở trên tường, nhưng không phải dùng để đặt đồ mà là dùng để đặt vợ lên thờ. Hà nhầm vợ anh ta chưa chết, nàng còn sống nhăn và anh ta đặt nàng lên đó để trưng như một món đồ vật. Anh có một sở thích đặc biệt đó, chính là thích đặt những món đồ đắt đỏ vào chỗ nổi bật nhất trong nhà, còn vợ anh chính là thứ quý giá nhất của anh cho tới hiện tại. Người đàn ông dựa vào sức mạnh đồng tiền của mình, khiến cô vợ ngoan ngoãn nghe theo lời mình. Suốt bao năm trời, từ ngày ra phường ký giấy cùng anh, cô ăn uống ỉa đái gì đều giải quyết trên kệ tất. Nàng tên là Amy, cuộc đời của nàng lãng mạn, tươi đẹp giống như là trong truyện cổ tích vậy. Từ nhỏ Amy đã là một cô bé xinh đẹp. Sau khi lớn lên cô trở thành người mẫu nổi như cồn, thu hút vô số ánh đèn sân khấu. Dựa vào vẻ đẹp xuất chúng của mình cô đã làm quen được với người chồng đại gia. Hai người quen biết, yêu nhau. Cuối cùng thì nắm tay nhau bước vào lễ đường. Một lễ cưới xa hoa tiêu tốn cả một núi tiền. Amy chính thức bước chân vào gia tộc giàu có với cuộc sống giàu sang mà bao người mơ ước. Ngày đầu tiên sau lễ cưới, Amy bỗng dừng bị tỉnh giấc bởi tiếng ồn ở dưới nhà. Cô đi xuống xem, thì ra là chồng cô đang lắp một cái kệ. Cô vốn tưởng rằng chồng mình đang chuẩn bị bày biện mấy đồ như kiểu là cúp gì đó, nhưng không ngờ rằng chiếc kệ này lại được làm riêng cho cô. Nhìn thấy Amy hoang mang, anh chồng liền giải thích rằng mình đã thắng được vô số cúp, nhưng Amy là người đáng quý nhất trong lòng anh. Chiếc kệ được lắp đối diện với bàn làm việc. Anh chồng mong rằng ngày nào ngẩng đầu lên cũng có thể nhìn thấy Amy. Như vậy thì anh sẽ có tinh thần làm việc cao hơn, để giữ được chiếc cúp Amy, anh sẽ cố gắng nỗ lực làm việc hơn nữa. Amy tuy rằng rất cảm động nhưng trong lòng lại cảm thấy lo lắng bất an. Nếu như cô được bày trên kệ thì công việc người mẫu phải làm sao đây? Chồng khuyên cô nghỉ việc đi. Chỉ cần cô ngoan ngoãn ngồi trên kệ, thì từ nay về sau anh sẽ đảm bảo cho cô được ăn sung mặc sướng, không cần lo cái ăn cái mặc. Nhìn thấy chồng chân thành tình cảm như vậy, Amy lựa chọn thỏa hiệp. Cô ngây thơ tưởng rằng chồng làm tất cả những chuyện này đều là vì quá yêu mình. Được sự cổ vũ khích lệ của chồng, cô đã chậm chậm trèo lên cái kệ. Cái kệ cách mặt đất 2 mét. Amy ngồi lên trên đó nhìn giống như là một bình hoa trang trí vậy. Anh chồng lo cô không được thoải mái còn chu đáo đem một chiếc gối tới. Nhìn thấy chồng bận luôn tay luôn chân, trong lòng cô vợ có chút an ủi. Thần kinh căng như dây đàn đã dần dần giãn ra. Sau đó anh chồng đã chuyển cái thang đi. Từ đó trở đi cuộc đời của Amy đã bị đóng khung ở trên một cái kệ chưa tới 1 mét vuông này. Ăn uống ỉa đái gì đều ở trên đó hết. Mấy ngày đầu tiên Amy cứ đứng ngồi không yên ở trên kệ. Nhưng bàn làm việc ở đối diện cái kệ dường như có một ma lực vô hình nào đó, mỗi lần Amy nhìn thấy nó thì sẽ cảm thấy yên tâm hơn. Để chúc mừng Amy thành công lên kệ, anh chồng đã tổ chức bữa tiệc tại gia. Anh tự hào giới thiệu cô vợ xinh đẹp của mình cho các khách quý xem. Các vị quan khách cùng nhau nâng ly hướng về phía Amy. Lúc này Amy giống như là một nữ hoàng cao cao tại thượng, yên tâm thoải mái chấp nhận tất cả những lời khen ngợi. Nàng không chỉ được dùng để ngắm mà cũng cần được bảo vệ và chăm sóc. Cứ đến tối là anh chồng sẽ trèo lên thang dùng tình yêu để vỗ về cô vợ nghe lời của mình. Từ lúc được chồng đặt lên kệ, Amy bắt đầu thích ứng một cách khó khăn. Hai vợ chồng ngày nào cũng nhìn nhau đắm đuối. Chồng vì muốn làm cho Amy vui nên thường xuyên tặng cô những món quà đắt đỏ đúng như những gì mà anh đã hứa. Amy nằm trên kệ không cần phải lo lắng bất cứ điều gì cả. Người giúp việc sẽ mang thức ăn và quần áo tới đúng giờ. Cho dù Amy muốn gì thì chồng cô cũng sẽ đáp ứng hết. Để đáp lại, Amy lúc nào cũng nở nụ cười thanh lịch. Có lúc nhìn có vẻ như là một món đồ trang trí tinh tế thật, là chiếc cúp sáng chói nhất trong nhà. Ánh hào quang của Amy kéo dài trong suốt mấy tháng trời. Cùng với thời gian trôi qua, vẻ xinh đẹp có lẽ sẽ lụi tàn, nhưng sự giàu có thì không bao giờ. Gần đây không biết vì sao mà chồng lại giảm bớt hứng thú với Amy. Amy vì muốn thu hút sự chú ý của chồng nên ngày nào cũng ăn mặc trang điểm thật xinh đẹp, thay đủ các thể loại trang phục lộng lẫy. Nhưng cho dù cô có cố gắng thế nào thì từ đầu đến cuối anh chồng vẫn có thái độ rất lạnh lùng. Cuối cùng thậm chí còn kê cái bàn chuyển hướng nhìn ra ban công, cũng không thèm nhìn Amy lấy một cái nữa. Đến bây giờ cuối cùng thì Amy cũng hiểu là có lẽ chồng mình đã có chiếc cúp mới. Nhìn thấy bóng lưng lạnh lùng của chồng, Amy ấm ức, tủi thân rơi nước mắt. Vì chồng mà cô gần như đã từ bỏ hết tất cả, nhưng cuối cùng đổi lại được là sự đối xử lạnh lùng. Thời gian chớp mắt đã 3 năm trôi qua, Amy sắp sửa sụp đổ đến nơi rồi. Bây giờ chồng cô đã rất ít khi tới phòng khách này. Trong căn biệt thự có mười mấy phòng, ở đâu cũng có chiếc cúp sáng chói. Amy không thể chịu đựng được nữa, lần đầu tiên cô có ý định chạy trốn. Cô lấy hết can đảm nhìn xuống dưới, nhưng kỳ lạ là cái kệ vốn chỉ cách mặt đất chưa tới 2 mét, mà trong mắt của Amy lại sâu thăm thẳm. Cô đã hạ quyết tâm, thậm chí nhảy xuống có tan xương nát thịt đi nữa thì cô cũng phải lấy lại được sự tự do. Cô quay người lại cẩn thận bám tay vào kệ, nhắm chặt mắt lại rồi cả hai tay ra. Cùng với tiếng hét thất thanh thì Amy đã ngã cái bịch xuống đất. Cô lảo đảo đứng dậy, sau đó loạng choạng đi ra bên ngoài. Không phải là cô bị ngã gãy chân, mà là do ngồi trên kệ lâu quá nên đã quên mất cách đi như thế nào.
Ami kéo rèm cửa sổ ra, không khí tự do ùa vào. 3 năm rồi đây là lần đầu tiên cô được hít thở bầu không khí bên ngoài. Quá trình chạy trốn còn thuận lợi hơn cả những gì cô tưởng tượng. Bởi vì Ami không hề bị nhốt mà là tự bản thân cô lựa chọn giam cầm chính mình. Ami đi chân trần sung sướng chạy lên phố múa may quay cuồng. Mọi người xung quanh đều nhìn cô với ánh mắt kỳ quặc. Người phụ nữ xinh đẹp này có phải là bị điên rồi hay không? Ami chạy thẳng tới bãi biển, cô đứng trước biển gào thét ầm ĩ. Nước biển lạnh như băng tạt vào mặt cô dường như đã khiến cho Ami tỉnh táo hơn rất nhiều. Cô lết cái thân ướt nhẹp đi trên phố. Bên cạnh có một cửa hàng bán mỹ phẩm, Ami coi như không có ai, đi vào bên trong. Cầm mỹ phẩm trên bàn lên bắt đầu trang điểm. Cô có khí chất xuất chúng, kỹ năng chuyên nghiệp đã thu hút lời khen của nhân viên bán hàng đứng bên cạnh. Là một người mẫu nổi tiếng với những bước chân xuất thần. Sau 3 năm an ị trên kệ tủ nhà chồng, cô nàng giờ chỉ biết lết chứ đi gì nổi nữa. Thật là lãng phí một nhan sắc và tài năng xuất chúng. Trang điểm xong nhân viên bán hàng đi tới tính tiền, nhưng trên người Ami không có một đồng nào cả. Rời khỏi chồng, cô thậm chí còn chẳng trả nổi một lọ nước tẩy trang. Ami nhếch nhác trốn ra khỏi cửa hàng. 3 năm thứ mà cô đã lãng phí không chỉ có thời gian, mà còn phải lòng tự trọng của mình nữa. Ami tức giận quay lại căn biệt thự. Nhìn cái kệ trên đường cô cảm thấy vô cùng nhục nhã. Cô cầm chiếc gậy sắt lên đập mạnh vào cái kệ cho nát bét. Từ nay về sau cô phải sống vì chính bản thân mình. Chớp mắt đã 1 năm trôi qua, Ami mở một cửa hàng mỹ phẩm. Hưởng lợi từ khái niệm tiếp thị tiên tiến cùng với kiến thức trong ngành chuyên nghiệp, cửa hàng của cô làm ăn rất phát đạt. Hầu như ngày nào khách cũng xếp thành hàng dài. Ami đã có được nguồn cảm hứng từ chiếc kệ, biến mình thành chiêu bài của cửa hàng. Ngày nào cũng ngồi trên kệ tự mình làm đại diện phát ngôn cho sản phẩm. Hành động có tính sáng tạo này nhanh chóng gây nên cơn sốt. Rất nhiều khách hàng đã đặc biệt tới để tham quan Ami, mang tới cho cửa hàng cô một nguồn lợi nhuận không nhỏ. Một cặp mẹ con bước vào trong cửa hàng. Cô bé tò mò hỏi mẹ tại sao cô ấy lại ngồi ở trên tường vậy, và mẹ trả lời cho qua rằng có lẽ là cô ấy thích như vậy chăng. Cô bé tiếp tục hỏi rằng vậy thì sau này mình có thể ngồi trên tường như vậy không? Bà mẹ trả lời chắc như đinh đóng cột rằng không. Ami nghe được thì chỉ biết cười ngượng ngùng. Đúng vậy, tôi tin rằng bất cứ một người mẹ nào cũng đều không muốn con của mình trở thành một vật trưng bày. Ami nhìn có vẻ như là đã thoát được khỏi cái lồng, nhưng cô đã thoát được thật sao? Bây giờ cô vẫn ngồi trên kệ mỗi ngày, chỉ là chuyển từ phòng khách sang cửa hàng mà thôi. Bộ phim đến đây là kết thúc. Sau khi Ami bị chồng lạnh nhạt thì cuối cùng cũng đã hiểu ra được đạo lý phải sống vì mình. Đừng bao giờ vì muốn làm vui lòng người khác mà hao tổn chính bản thân mình. Nhưng đáng tiếc là tuy rằng Ami đã thoát ra được khỏi cái lồng của chồng mình, nhưng cô vẫn chẳng thể nào thoát ra được cái lồng mà mình tạo ra. Hà rất hạnh phúc khi mọi người xem tóm tắt phim của Hà. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của mình nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.